lưng sinh nhớ dưới này bóng phi đâu. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và đang hiện diện trên trung tâm sân khấu ngày lúc này đó chính là chú rể anh ba rất là đẹp trai đúng không ạ? Và cô dâu thì thường rất là xinh gái. Xin mời toàn thể quý vị cho một tràng vỗ tay trị giá 1 tỷ đồng cho đôi trẻ bóng quý vị ơi. Vâng, xin cảm ơn toàn thể quý vị. Vâng, kính thưa quý vị thân mến, và con người ta thì có tổ có tông, như cây có cột như sông có nguồn. Cây có cột thì mới được cảnh xanh lá, nước có nguồn thì mới đang về sông sâu. Mà đôi bạn này từ đầu mà có chính là nhân sinh thành thì mới giàu đúng không quý vị ơi? Vâng, kính thưa quý vị thân mến, và thì buổi lễ thành ngôn của đoàn trẻ diễn ra thêm phần đầy đủ và sang trọng hơn. Xin được trân trọng kính mời lên sân khấu bố Lèo Văn Đôi và mẹ Cầm Thị Minh hãy cùng trở về sân khấu tình yêu cho hai con của mình để cùng ra mắt với toàn thể quý vị. Và xin được trân trọng kính mời hai bên gia đình nhà gái, sẽ có hành vi đại diện hai bên gia đình nhà gái sẽ cùng lên sân khấu tình yêu để cùng ra mắt với toàn thể quý vị. Xin được trân trọng kính mời hai bên gia đình. Vâng, xin được trân trọng kính mời bố Lèo Văn Đôi hãy cùng tạm tôi rồi mà chào bà nước của mình trở về sân khấu tình yêu hai con của mình để cùng ra mắt với toàn thể quý vị. Xin được trân trọng kính mời. Vâng, vui quá có con dâu rồi nên là quên mất là phải làm lễ ra mắt với toàn thể quý vị. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và đang hiện diện trên trung tâm sân khấu ngày lúc này đó chính là đại gia đình hạnh phúc của chúng ta. Vâng, kính thưa quý vị thân mến, của đúng thật là nhà gái hân hoan mừng dễ thảo, nhà trai hớn hở đón dâu hiền, hai bên gia đình cùng về, anh đi làm gì em về làm dâu. Vâng, xin được trân trọng kính mời hai bên gia đình hãy cùng cúi chào một cái thật sâu để cùng cúi chào ra mắt với toàn thể quý vị. Xin mời. Một chiếc lại của mẹ phi lao ấy bằng sớm nào cái này của hoạt chân chơi ngáp có leo cái này hầu bạn tổ chức ở nào khai tà đổi phố biết đi và sống phải sung hơn so sắc xóm trao tích lại của mẹ phi lao ấy bằng sớm. Vâng, kính thưa toàn thể diện hôn thật mến, tình yêu hôn nhân gia đình hạnh phúc sự kiện sau này mang ý nghĩa cả đời người, và đó là niềm ước mơ niềm hạnh phúc mà hai bên gia đình muốn dành cho anh dành con trai yêu của mình. Vâng, anh và chú rể anh bà cũng như là cô dâu thì thương của chú rể anh bà được sinh ra và lớn lên trong vòng tay yêu thương của bố đôi và mẹ Thịnh, và đã tìm hiểu yêu thương về con gái được mang tên Thủy Thương, được sinh ra và lớn lên trong vòng tay yêu thương của bố Phương và mẹ Kim. Vâng, kính thưa quý vị thân mến, và tình yêu của đôi bạn trẻ đã gắn kết lại với nhau, và ai đã gieo vào lòng cô dâu của chúng ta nỗi nhớ để lòng cô dâu của chúng ta sống mỗi đêm dài, ai đã khiến cho tim chú rể của chúng ta thổn thức với nỗi nhớ hoài thương ai, và để rồi tình yêu và nỗi nhớ của đôi bạn trẻ đã gắn kết lại với nhau. Vâng, kính thưa quý vị thân mến, và người ta thường hay nói rằng ngày vui nào bằng ngày vui hạnh phúc, khung giờ nào đẹp bằng khung giờ lứa đôi. Và ngày hôm qua thì chú rể vẫn còn ngủ một mình, ngày hôm nay chú rể đã có người tình làm bên, ngày hôm qua thì cô dâu vẫn còn ngủ với mẹ, vậy mà hôm nay thì cô đã phải xa mẹ mất rồi. Vâng, kính thưa quý vị thân mến, và theo thời gian tìm hiểu của đôi bạn trẻ đến thời điểm buổi trưa ngày hôm nay thì có đủ tháng đủ ngày đủ gạo làm chồng đủ công làm vợ đủ thuốc đủ chè đủ cả bạn bè hỗn hợp cùng về. Và trong ngày vui ngày phúc trong đài ngày hôm nay là ngày 13 tháng 1 năm 2023, tức ngày 22 tháng 12 năm Nhâm Dần. MC Bảo Long, người kết nối chương trình trong buổi trưa ngày hôm nay, thay mặt cho ban tổ chức xin phép được trinh trọng tuyên bố chương trình mừng lễ thành hôn chú rể anh bà cô dâu Thủy Thương anh bà chính thức được bắt đầu. Một lần nữa quý vị cho mình chào một tay lớn không quý vị ơi. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và vừa rồi là tiếng pháo của ban tổ chức của chúng tôi thì cũng đã vang lên, và những tràng vỗ tay của toàn thể quý vị cũng đã báo hiệu rằng chương trình mừng lễ thành hôn của đôi bạn trẻ được diễn ra trong giây phút này đây. Và kính thưa quý vị thân mến, quả đúng thật là chú rể của chúng ta quả thật rất là cao to phong độ đẹp trai được không ạ? Anh đi tới đâu anh nắm tay người tới đó, anh đi sang Bắc Giang rồi anh lại sang Quảng Ngãi, và hàng ngàn cô gái chạy về bắt chân anh nhưng anh vẫn không đồng ý đúng không ạ? Và có một lần anh về sang Philippines dịp Tết Hậu của năm 2013 với tất cả 1/3 số tài sản hiện có cho anh nhưng anh vẫn không đồng ý đúng không ạ? Và rồi anh bay sang Mỹ và anh vào tổng thống các anh đẹp trai và có tài và hứa tất cả một con gái đầu lòng cho anh nhưng anh vẫn không đồng ý đúng không ạ? Và rồi anh đã trở về với mảnh đất Sơn La, anh đã trở về với Mai Sơn tình thương quê mẹ và đã tìm hiểu được yêu thương người con gái Thủy Thương là cô dâu của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, đến giờ giây phút này xin được trân trọng kính mời hai bạn hãy bước lên phía trước hai bước ạ. Xin được trân trọng kính mời. Vâng, xin mời chú rể hãy quay về phía cô dâu 35 độ 7 ạ, và cô dâu quay về phía chú rể 37 độ 5. Xin được trân trọng kính mời. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và kính thưa chú rể anh bà thân mến, ngày hôm nay chú rể cưới được cô dâu Thủy Thương, vậy thì chú rể có cảm thấy vui không ạ?
Có chứ, vui lắm ấy chứ. Vâng, chú Bảy có cảm thấy sướng không ạ? Quá sướng ấy chứ. Tôi đảm bảo với chú Bảy là tối nay chú Bảy còn sướng nữa. Và kính thưa cô dâu thì thường thân mến, ngày hôm nay cô dâu đã biết là vừa bà anh bà rồi thì cô dâu có cảm thấy vui không ạ? Có. Cô dâu có cảm thấy sướng không ạ? Có. Vâng ạ, kính thưa chú rể anh bà thân mến, và ngày hôm nay chú rể đã có vợ rồi. Chú rể không được rủ dê bạn bè đi cà phê cà pháo, nhất là ngày vui không được đi chơi. Chú rể có làm được không ạ? Có. Vâng ạ, kính thưa cô dâu thân mến, ngày hôm nay cô dâu đã chính thức là vợ của anh bà rồi. Khi cô phải làm tròn trách nhiệm của một người vợ hiền lành, giỏi giang và đảm đang và khéo công việc người con sau này thì cô dâu có làm được không ạ? Có. Vâng ạ, xin mời hai bạn hãy cùng chuẩn bị vị trí chú nhá. Chú rể muốn hôn không ạ? Muốn hôn một cái không ạ? Để tối à? Vâng. MC không cho hôn mà cứ bảo MC thì không xong cho em hôn. Vâng ạ, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và ngày hôm nay thì chú rể đã mặc lên cho mình những trang phục đẹp nhất để viết lên câu chuyện tình yêu bước nhất khác nào để đến với từ hạnh phúc trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng ạ, kính thưa quý vị thân mến, và trong ngày vui ngày phúc trong ngày hôm nay thì các bậc làm cha làm mẹ cũng sẽ có những món quà cao quý nhất để dành tặng cho hai bạn trong buổi trưa ngày hôm nay. Và món quà đầu tiên xin được trân trọng kính mời món quà thân sinh cùng mẫu của chú rể sẽ có những món quà cao quý để dành tặng cho hai người con thân yêu của mình. Xin được trân trọng kính mời. Kính thưa quý vị thân mến, và người ta từng hay nói rằng con gái là con của người ta, con dâu mới là con bà ơi. Và hy vọng người mẹ của chú rể anh ta sẽ đón nhận người con gái này như người con dâu này như người con gái trong gia đình. Và để thể hiện tình mẹ chồng nàng dâu, xin được trân trọng những người mẹ chồng nàng dâu ôm nhau một cái thật chặt được không ạ? Vâng ạ, xin mời ạ. Và để quý vị cho một tràng tay thật lớn cho mẹ chồng nàng dâu không quý vị ơi? Vâng ạ, kính thưa quý vị thân mến, và tiếp theo món quà thì các bậc làm anh làm chị, các bậc làm cha làm mẹ cũng sẽ có những món quà cao quý nhất để dành tặng cho hai bạn trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng ạ, xin được trân trọng kính mời món quà đến từ gia đình mẹ Trôm Chiêu. Hãy cùng là mời có những món quà cao quý nhất để dành cho hai người con thân yêu của mình. Xin được trân trọng kính mời hãy lên sân khấu để trao món quà thân thương cho hai người con thân yêu của mình. Xin được trân trọng kính mời và xin được trân trọng kính mời món quà đến từ bố Phương và con trai sẽ đại diện lên tặng. Vâng ạ, xin được trân trọng kính mời hai bên gia đình. Xin được trân trọng kính mời tiếp theo món quà đến từ mẹ chồng. Hãy cùng trao món quà thân thương cho hai người con thân yêu của mình. Và xin được trân trọng kính mời món quà của em Nhàn Trừng Lương. Hãy cùng trao món quà thân thương cho hai người em thân yêu của mình. Xin được trân trọng kính mời. Quý vị thân mến, và tình yêu của đôi bạn trẻ của chúng ta có một thời gian yêu thương tìm hiểu những chiếc của vùng Bắc Quang cơn mưa vẫn tỏ ánh sáng hào quang, một tình yêu cao sang, một tình yêu mạnh mẽ. Cho dù ngày mai có gian nan vất vả thì đôi bạn trẻ của chúng ta đã không quản ngại chi để tìm được một người con gái, để tìm được người bạn chân chính, để tìm đến một tình yêu chung thủy. Và trong ngày vui ngày phúc trong ngày hôm nay thì các bậc làm cha làm mẹ cũng có những món quà cao quý nhất để dành tặng cho hai người con thân yêu của mình. Chính vì lạiพ่อแม่พี่น้องซึ่งโดยผมไม่น้องนี่แต่ยังน้อยเป็นยังไหลหอยก็แม่เกลือไก่หอยไล่แม่เกลือมือหอยก็ผัวก็ยากินเขา10 ปีก็ยักหลังมา15 ปีก็ยักหลังไปแอฟสื่อสารยิ่ง18 ปีผมจังเป็นเก่าจ้า19 ปีก็ยักหลังไปแอฟเกตัวเน้นแทนบาโฟก็บาว่าพ่อแม่พี่น้องเว้ยคือผมไม่น้องเป็นจังไหนพ่อกันหนังเส้นแอฟเพื่อนเพื่อนคู่กันไหนเพื่อนจะให้เอากันเรียนจูคู่กันไหนปีจะให้เอากันเรียนเบาใกล้เสาเรียนเบาใกล้เสาจะให้มีความเสาเรียนจูก็จะให้มีความเสาตลอดพ่อแม่พี่น้องเว้ยจะยากกันเต่าโฟมไหลที่ไม่กันเต่าโฟมร้อนพ่อแม่พี่น้องเอาเว้ย
quà đến từ bên gia đình nhà gái. Vâng ạ, xin được trân trọng kính mời món quà bố mẹ của cô dâu sẽ xin trao món quà thật nhiều cho anh người con thân yêu của mình. Xin được trân trọng kính mời. Vâng ạ, kính thưa gia đình quý vị thân mến, người mẹ sẽ cả một nắng hai sương, không ngại gian nan vất vả để nuôi con khôn lớn trưởng thành. Và thực sự ngày hôm nay thì cô dâu đã thực sự trưởng thành và đã tìm cho mình được một bến bờ hạnh phúc, đã tìm cho mình một nửa của cuộc đời. Vâng ạ, kính thưa quý vị thân mến, và trong ngày vui ngày phúc trong ngày hôm nay thì các bậc làm cha làm mẹ chúng ta có những món quà cao quý nhất để tặng cho hai người con thân yêu của mình. Và xin được thay mặt cho cô dâu và chú rể cùng với hai bên gia đình xin được chân thành cảm ơn những món quà cao quý nhất đến từ các bậc làm cha làm mẹ, các bậc làm anh làm chị. Vâng ạ, kính thưa quý vị thân mến, và trong ngày vui ngày phúc trong ngày hôm nay, kết tóc đừng rể, kết trời thì đừng dâu. Và từ đây chúc một dịp cầu, chúc con kiên dấu, chúc cầu nghĩa tình. Vâng ạ, đến giờ giây phút này xin được trân trọng kính mời hai bên gia đình, các con đại diện để nói vài lời để cùng chúc mừng cho cô dâu và chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng ạ, xin mời. Chơi đi không? Hỏi cả là trong bọn gia đình thưa là in lục quả lán phải học phải đi. Thế là cả bọn mình ngân chưa phân chia ra mình đi cả bọn cô bọn trà bọn ai cả này mưa bì mới chăn mới kép mà đẹp chất nam. Thế là bọn đồ bọn tàu hao qua. Sòng làn haoก็làเพราะว่าผลถึงกันเคยเจอกบกันนาภาคกันมันหัวเบี้ยจะมาชมมันมีบรรทุกบรรดามั้งก็เกิดเรื่องกบเก็บของหาไปเข้าหัวพ่อต้องเอารัวเต่ามาชูปูที่ตาฟ้านี่เพื่อสปอร์ตให้ละมาตัวหลังน้ำไหลมอรัวแต่ว่าพอจาบ้างกับโมนี้บางหลายแต่ไม่มีเสือเชื่อไปที่เยอะได้กับชอทุกหังจังบ้านผมมีรัวเต่ารัวร้านเอาชอบผลถึงกันเลิศกบกันนาพากันมันไม่ยิงไม่ได้ซอยบ้านเมื่อรักคุณสองมากแต่ทุกหังคุณฟ้องแม่หน่อยเราเต่าน้องจูบตัวเขามาม้วนมาหอมมาตุ่มมาต้มรัวเต่ารัวร้านเพื่อนด่าเขาอย่างนี้ทุกหังคุณฟ้องแม่ตะโกนเอาเปิดเอาวันเฉยเซอร์เขาแกมันขึ้นรัวเต่าเขารัวร้านเขาบางใจปัญหาได้ตุ้นแล้วคุณฟ้องแม่ชูโก้นั่นหาวันนั่นLời có vâng cảm ơn quá pha bà nàng ải đâu. Kính thưa quý vị thân mến, và có nhà, có nam, có nữ thì mới nên duyên, có nhà trai, nhà gái thì mới nên vận chồng ra. Vâng ạ, xin được trân trọng kính mời các bên đại diện là thân sinh phụ mẫu của chú rể sẽ có đôi lời để gửi đến toàn thể quý vị. Xin mời. Vâng ạ, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và mở lòng quý nhận lời để quyền của hai bên gia đình với công thân sinh phụ mẫu của chú rể. Sản xuất tên lại của mẹ vì nào ngày em học sớm nọ sản xuất một áo trường vải phụt chân ly lúc đi từ phụt chờ quang phụt trang tánh sảng lại vải mất ướn ma tổng sản xuất su mí trang dòng cờ mề nát tiền sản xuất su mai thành điển phởi nóng chăn trai ở cùng chương trình cho nó bằng kết lòng mê đi su vậy cũng rất là cái buồn tàng chờ lại mắt tàng ngả tăng phú tăng già tăng cả tăng hai cái bà đời của mê nóng không bị cài thì có đi ai bà cái năm bên báo lại quay ra thì vì cái năm kỳ trang với năm bận sửa mà anh đang sửa bông hồ lông khoa sửa bàn bá lông này cày tù hơn ốc phải in anh sẽ bỏ phí ở liệt đường bỏ phí phước liệt gầm bỏ phí nói cặp kéo liệt mương chứ ăn vườn cái trắng này mà bỏ bà lào sao cái trắng này mà bỏ báo lại bỏ cả nèo dòng thái ta tít cắn số nét rất kiểu lại quăng su cái trắng len su ảo lại quăng báo quăng rào nhưng trắng len su bò su mè bò mè cái nên hạt nhăn tay cái quàng phải cái này học cưng ủ dây sầu ảo dây lộ té hoa té xương mới đi cái nên hà để mưa lì bên chặt mưa xả bên chép mưa lẹm chân lì tì sơn bờ nà sơn mới đi sơn tăng cả tăng ai cái nên bất chỉnh bất chỉ sơn tăng phú tăng già cái nên biết là cành bánh một trời thằng ý thường bất tiền bất kín chính thức biết ai báo tăng bản đi trên nó cái đi gọt trước ảo trước ai lòng vào mẹ phi nào hao ấy cái điều hỏi bạn tổ chức cho tăng cả dòng phái sông ơn do đến do cảm ơn vào mẹ phi nào tích cầu tích sim tích sau hai nhân cảm lại của lại ta mới buồn rất phúc chúc buồn ở đội của mấy đó cái bà dòng phái sông ơn do chúc ở vào mẹ phi nào hao vào liệm mù nữa mất về lại tổ vào liệm quái mất về lại lắm xích phí nhà mi luồn sầy sao phí nhà mi luồn nào nhà mi sẵn ai phát chẳng nữa vào mẹ phi nào nữa nhường thảo nó nhường bên ly ỉm số lại chúng mất tỷ nữa phi nào nữa hê mi chủ nó sáu lại chủ mương lao hê mi sáu nó sáu lại sáu mương mùa em phi nào nữa. Vâng ạ, kính thưa quý vị thân mến, và vừa rồi là các lời muốn nói của hai bên gia đình cùng với cô dâu và chú rể. Vâng ạ, kính thưa quý vị thân mến, và trong giờ phút này đây thì những nghi lễ không thể thiếu được, đó chính là nghi lễ rót rượu sập banh. Xin được trân trọng kính mời hai bạn hãy tiến về tham ly rượu tình yêu để cùng nhau chia bọt sự vui. Xin được trân trọng kính mời. Vâng ạ, xin được chúc mừng hai bạn. Vâng ạ, trai này nửa trai hãy rót lên tham ly rượu tình yêu và nửa trai hãy rót chung 6 chiếc ly. Vâng ạ, xin mời hai bạn tiếp tục rót lên tham ly rượu tình yêu của mình. Xin được trân trọng kính mời. Vâng ạ, kính thưa quý vị thân mến, ai đã sinh ra bằng ngọc cánh ong vàng, ai đã sinh ra con dâu của chúng ta đẹp thế, để lòng chú rể của chúng ta xuyến sao. Con dâu ơi, hãy cười lên nhé, chú rể ơi, hãy nở nụ cười trên môi, cho tình nồng thắm đời đời không phai. Vâng ạ, và để cảm ơn những các bậc làm cha làm mẹ của mình, xin được trân trọng kính mời hai bạn hãy rót chung 6 chiếc ly để dâng những các bậc làm cha làm mẹ của mình. Xin được trân trọng kính mời.
Vâng, xin mời chú rể sẽ mời rượu bên gia đình nhà gái, còn cô dâu sẽ mời rượu bên gia đình nhà trai. Xin được trân trọng kính mời. Vâng, xin mời hai bạn hãy cầm lên chiếc ly rượu của mình và đứng giữa sân khấu và ngoắc tay uống rượu rào môi. Xin được trân trọng kính mời. Vâng, xin được trân trọng kính mời hai bạn. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, rượu nào rượu uống chúng say, rượu tình say nhất là say suốt đời. Hôm nay hai bạn nhấc chén vì môi để say nhau suốt đời. Vâng, xin mời hai bạn ạ. Vâng, xin mời hai bạn hãy cùng trở về vị trí cũ. Vâng, đến giờ giây phút này xin mời toàn thể quý vị chúng ta cùng rót đầy ly rượu của mình được không quý vị ơi? Toàn thể quý vị chúng ta rót đầy ly rượu của mình được không ạ? Cảm ơn ngày phòng em phi nào không? Cái lẩu cái phòng ở lẩu tỏi tay hương các bà đội phối với nó cảm ơn phòng em phi nào không? Vâng, xin mời hai bên gia đình chúng ta cùng dâng ly rượu của mình lên nào, dâng cao ly rượu của mình lên nào. Vâng, xin mời ạ, dâng cao lên nào. Phi nào ơi, sẵn sàng em chưa? Vâng ạ, xin mời toàn thể quý vị chúng ta hãy cùng đứng lên một ít phút được không quý vị ơi? Vâng ạ, xin mời toàn thể quý vị, sau này áo lên nuôi phòng em phi nào tay cảo tay xiên tay sao? Họ cả tay gì đâu, họ cả trước cả tướng của nhà đừng đâu phi nào nữa, họ lẩu tay tay hương. Vâng, sau này cảm ơn phòng em phi nào. Phi nào ơi, anh em ơi, 1, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3. Chúc mừng hạnh phúc. Vâng ạ, xin đợi hai bên gia đình chúng ta hãy cùng xung vầy lại và chạm chén kết tình phòng thà. Xin được trân trọng kính mời. Vâng ạ, xin chúc cho tình nghĩa thường thà sẽ là ngày kéo sơn gắn bó và thắt chặt hơn. Vâng ạ, đến giờ giây phút này xin được trân trọng kính mời hai bên gia đình cùng với con dâu và chú rể chúng ta cùng tiến xuống từng bài thuyền để cùng nhau gửi lời cảm ơn sâu sắc đến diện và toàn thể quý vị. Vâng ạ, xin được trân trọng kính mời. Vâng ạ, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và như đây là chương trình mừng lễ thành công của đội trẻ được diễn ra trên phần sang trọng và lịch sử và trình diễn đứng đủ của toàn thể quý vị. Đó là một niềm vinh hạnh vô cùng lớn lao cho gia đình. Xin được thay mặt cho gia đình lớp trọng cảm ơn và cảm ơn toàn thể quý vị. Vâng ạ, kính thưa quý vị thân mến, và ngày hôm nay chú rể anh ba quý được con dâu thì thương người thì có nghĩa là cưới được một chồng vàng đúng không ạ? Và đây không phải là vàng 4 con 9 mà không phải là vàng 9 con 4 mà đích thị đây là vàng 9 vàng 10. Biết nói, biết cười, biết ăn cười gấp, biết cười tình cả, biết kính mẹ, biết yêu cha, biết sinh con đẻ gái để cả nhà cùng vui. Vâng ạ, kính thưa quý vị thân mến, và đến giờ giây phút này thì ban tổ chức chúng tôi sẽ bật âm thanh ánh sáng lại một chút để có thể quý vị chúng ta có một khoảng không gian yên tĩnh để cùng nhau gửi lời cảm ơn, gửi lời chúc phúc tốt đẹp nhất cho đôi bạn trẻ trong buổi chiều ngày hôm nay. Và ban tổ chức chúng tôi sẽ trở lại sau 10 đến 20 phút nữa. Xin mời toàn thể quý vị, xin được kính chúc toàn thể quý vị chúng ta hãy cùng thưởng thức những mâm cơm cung say hương vị của gia đình. Và một lần nữa xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị. Rồi, quay cho đi. Ngồi đây nha.